để đến một lúc cái tài sản này nó đủ lớn, tạo ra dòng thu nhập đủ lớn và nó lớn hơn cái chi tiêu tối thiểu 2 lần, thì lúc đấy là mình sẽ đạt được cái sự thoải mái vào trong tâm trí. Mình không còn áp lực nữa. Khi chúng ta ở đây có một công việc kinh doanh, điều tuyệt vời nữa là nó có lợi nhuận hàng tháng. Và cái lợi nhuận đấy hầu hết mọi người sẽ lại làm theo cái kiểu như này. Lợi nhuận ra, đúng không Dương, đúng không? Lại lấy tiền hàng nhập vào đây. Và nó cứ luẩn quẩn, tiền nó cứ luẩn quẩn ở trong này, nó cứ luẩn quẩn ở trong này. Thế đến một ngày mình phát hiện ra là cái công việc kinh doanh này của mình nó không còn ngon nữa. Có thể nó bị tồn kho mà không quy đổi ra tiền mặt được. Có một số anh chị em lại còn kinh doanh hàng nó bị hết đát nữa cơ. Thế thì lúc đấy mới bừng tỉnh ra là toàn bộ cái phần lợi nhuận ấy nó không xây ra cho mình một chút nào cái tài sản này cả. Phần lợi nhuận một phần thôi, chi tiêu cuộc sống, còn phần lớn lại đập vào tiền hàng, phần lớn lại đập vào công việc kinh doanh. Đây là nỗi đau chính của chủ doanh nghiệp. Tiền dương từ hoạt động kinh doanh phải nhảy sang ô số 1. Đúng không nào? Ở trong cái 4 cái buổi mà thầy chia sẻ phương pháp xây dựng gia sản triệu đô ấy, nó có 3 cái bể tài chính như này. Thu nhập đây, thu nhập ra nó sẽ chảy vào đây. Cái bể đầu tiên đó là bể an ninh tài chính. Đầy cái bể này rồi, an ninh rồi thì bắt đầu đẩy vào bể số 2 này, chính là bể tài sản. Và tài sản này đã gọi là tài sản thì nó phải tạo ra thu nhập, tạo ra dòng tiền hàng tháng, hoặc hàng năm. Có cái thì tạo ra tháng, có cái thì tạo ra năm, nhưng nó phải tạo ra tiền. Được chưa nào? Và đến một lúc đạt được một cái ngưỡng nhất định về danh mục tài sản này thì lúc đấy bắt đầu mới đến cái bể thứ 3 là nâng cấp cuộc sống. Nó đi theo trình tự như thế này. Nâng cao tiêu chuẩn sống có thể là nâng cấp xe, nâng cấp nhà, mua thêm những cái đồ dùng phương tiện. Trước đây mình dùng 3 sao thì bây giờ nâng lên 4 sao, nâng lên 5 sao. Có thể trước đây con của mình học ở trường công, bây giờ mình học ở trường cao cấp hơn, trường quốc tế hạng 1, quốc tế hạng 2, quốc tế hạng 3. Đấy thì đi theo một cái trình tự như thế này. Có nhiều người là cứ tạo ra tiền, một phát chảy từ đây đến đây luôn. Hỏng luôn nhá. Là toang luôn nhá. Làm được ra một xu không tập trung vào an ninh cuộc sống cho 2-3 năm tới, không tập trung tăng trưởng tài sản để có được cái thu nhập dòng tiền, mà lại nâng cấp rồi đây phát có tiền phát đi mua iPhone luôn. Có tiền phát đang đi cái xe máy cà tàng nhưng cấp phát lên con xe máy ngon. Đang có tiền phát nhảy lên mua con ô tô mới luôn. Và nó không động lại một chút nào ở bể số 2 cả. Và vấn đề bắt đầu nó xảy đến khi công việc kinh doanh nó không còn ngon như trước nữa. Và chúng ta biết được rằng là chủ doanh nghiệp, chúng ta biết được rằng là cái chu kỳ sản phẩm ngày xưa có thể có một công việc kinh doanh trải dài qua cả 2 thập kỷ được. Giống như là công việc kinh doanh là xe máy như nãy tôi nói. Bạn ấy kinh doanh từ trước năm 2000 đến tận bây giờ là bắt đầu nó giảm rất là nhiều từ năm 2012 đến giờ. Gọi là công việc kinh doanh của bạn ấy là được khoảng hưng thịnh khoảng chục năm. Nhưng mà nếu mà chục năm đấy cái tiền này mà đổ vào bể số 2 là bể tài sản, tập trung vào bể tài sản này, cái lợi nhuận này đẩy vào đây, thì bạn ấy có đất, có cổ phiếu, có thể là tổng cái tiền lợi nhuận của bạn đến từ hoạt động kinh doanh xe máy không bằng tổng tài sản tăng trưởng. Cho nên là chủ doanh nghiệp bắt buộc nha, cái này là bắt buộc, anh chị em lưu ý là bắt buộc phải rút tiền ra khỏi hệ thống. Tái đầu tư này nó là một phần thôi, không phải là tất cả nhá. Bắt buộc phải rút một phần lợi nhuận rút ra khỏi hệ thống kinh doanh hiện hữu và tái đầu tư vào tài sản. Đây là bắt buộc. Bởi vì là không có bất kỳ một cái sản phẩm nào trên cuộc đời này nó tồn tại mãi hết. Lúc này chúng ta đang hưng thịnh, dòng tiền, dòng doanh thu đang tốt, lợi nhuận đang tốt, thì mình phải bắt buộc rút ra cái phần lợi nhuận tạo ra được hàng tháng, hàng quý, hàng năm này ra, tái đầu tư vào tài sản. Để đến một lúc cái tài sản này nó đủ lớn, tạo ra dòng thu nhập đủ lớn và nó lớn hơn cái chi tiêu tối thiểu 2 lần, thì lúc đấy là mình sẽ đạt được cái sự thoải mái vào trong tâm trí. Mình không còn áp lực nữa. Và lúc đấy cho dù cái thằng này nó có tụt đi chăng nữa, nó có bị xóa sổ đi chăng nữa, hoặc là mình bàn giao công việc kinh doanh này cho thế hệ sau đi chăng nữa, thì cái tài sản này nó vẫn tiếp tục ra tiền nuôi sống chúng ta và chúng ta có một cuộc sống ung dung. Đến một lúc chúng ta, tất cả anh em mình ở đây cũng sẽ già đi, các con của mình cũng sẽ trưởng thành và các con cũng sẽ có cuộc sống riêng. Đến lúc đấy chỉ còn đôi già ở với nhau thôi. Đôi già ở với nhau lúc đấy mà không có cái dòng chảy này, 40 năm phần đời còn lại của cuộc đời, từ 50 đến 90, thì nó chán lắm. Nó rất dài, nó dài đằng đẵng này luôn. Cho nên là chúng ta hãy nhớ là hoạt động kinh doanh tốt rồi, ngon rồi, thì chúng ta phải bắt buộc rút ra một phần lợi nhuận thoát ra khỏi cái hệ thống kinh doanh này để tái đầu tư vào lớp tài sản này. Chúc mừng bạn đã xem hết video của Phạm Thành Biên. Ngay bây giờ bấm vào nút đăng ký, bấm vào nút chuông để nhận được tất cả các bài phân tích, tất cả những cái video kế tiếp của Phạm Thành Biên từ trên kênh này. Ngay bây giờ bấm ngay.